Tình yêu có đôi lúc chẳng cần phải tìm ở đâu xa. Nhiều khi ta cứ rong ruổi mãi, chợt nhận ra một nửa lại ở ngay cạnh mình. Đó chẳng phải ai xa lạ, là người cận kề ta thuở còn cắp sách. Cái nhìn nhau lần đầu tiên, ánh mắt ấy khẽ chạm vào tim ta và theo ta suốt những tháng năm dài. Có lúc ngỡ rằng khoảng cách sẽ làm ta lạc mất nhau mãi mãi. Ngờ đâu hai trái tim dẫu xa nhau nhưng vẫn chưa bao giờ lạc nhịp. Vẫn ánh mắt ấy ta vẫn xa nhau đến tận ngày sau. Days later. Em ơi, có qua em ơi. Dạ. Bèo yêu dấu Sài Gòn hôm nay vẫn mưa như mọi ngày và anh vẫn nhớ em như mọi ngày. Thực ra ngày nắng hay mưa anh cũng nhớ hết. Anh mong từng ngày để được gặp em, được nghe thấy em nói cười, hát những bài hát vơ vơ đôi khi do em tự sáng tác. Ngoài nhớ em ra anh còn yêu em nữa, cũng từng ngày nắng mưa luôn. Chúc em yêu thêm tuổi mới, gặp nhiều thành công trong công việc và học hành. Chúc em luôn yêu đời, được mình thôi, không bị khang tiếng, không bị mỏi mắt, không ngứa chân nữa. Chúc cho tình yêu của chúng ta mãi mãi bền chặt em nhé. Anh yêu em lắm lắm, thương em nhiều.
yêu ấy dẫu qua bao nghìn trùng xa cách, nhưng hai trái tim vốn dĩ đã cùng chung nhịp đập nhất định sẽ tìm về bên nhau, để được ngồi kề vai nhau, nhìn nhau xa đi mỗi ngày, để mỗi sớm mai được cùng nhau thức giấc và để được bên nhau.